Kubota 68 các bạn, cắt lại mấy cái cục bị lúng nữa các bạn. Quá luôn. Yeah.
Quá trời mấy đất di chuyển lên các bạn, 3-4 chiếc luôn các bạn. Kìa. Chạy đua nhau hay gì kìa, cái chiếc cái sau qua mặt kìa. Đó, 2 chiếc trước, cái chiếc sau nó ủi nào ủi qua mặt luôn kìa. Chiếc chày sắt hay chiếc chày cây các bạn. Này ủi lên vạt Kinh Mừ rồi các bạn. Quá. Ôi. Chiếc sắt qua mặt luôn rồi. Trăm lẻ hai các bạn.